ngán cá kho tộ rồi mới ăn cá kho tộ. Ăn lúc nào? Mình literally ba mới nóng, có đây khoảng tháng rồi. Trời, 1 tháng rồi. Tưởng là mới ngày, cách đó 1 ngày. No, I'm so full. Cái này gắp tôm á. Vậy thì ăn cái này đi nè. Đó. Rồi tính Chundafo này đi đâu chưa? Tính chưa? Muốn đi New Orleans không? Louisiana. Quán đó nó có cái gì? Cái chỗ đó còn chưa đi tới, còn muốn đi tới rồi chứ gì. Ừ? Mình muốn đi à? Thật. Chưa không giờ? Đi San Fran, đi đâu cũng được. Đi cái chỗ nào cũng được. Sao không bị đi rồi mà? Không đi nữa hả? Không. Tại vì con nói lên đó mà Louisiana mới chưa đi mà. Nhưng mà mong nữa chắc là không có gì vui đâu. Okay, then where do you wanna go, mom? Không biết luôn. Ôi